Xin chào bà con cô bác. Một tin chấn động vừa xảy ra ở Việt Nam. Quá chấn động khiến ai nghe cũng phải giật mình. Một người đàn ông quốc tịch Mỹ liều lĩnh cướp tiệm vàng khi ngay giữa trung tâm thành phố Đà Nẵng và đã bị bắt chỉ sau 14 giờ. Nghe thì cứ tưởng như phim hành động, nhưng đây là câu chuyện thật 100%. Sau vụ việc này thì nhiều người đặt câu hỏi liệu thành phố Đà Nẵng còn an toàn để mà du lịch nữa hay không? Hãy cùng tôi bàn luận chi tiết trong video hôm nay nhé. Cái câu chuyện là như thế này. Đây là một người du khách người Mỹ 29 tuổi tên là Westdale James. Anh ta nhập cảnh vào Việt Nam từ tháng 6 năm 2025 với lý do là đi du lịch. Nghe thì tưởng vô hại, nhưng thật ra từ lúc bước chân vào Việt Nam, anh ta đã nung nấu một cái kế hoạch cướp tiệm vàng. Và bà con biết không, chỉ trong vòng 14 giờ đồng hồ sau khi ra tay, cả hệ thống công an Đà Nẵng vào cuộc truy vết rồi khoanh vùng và cuối cùng tóm gọn nghi phạm ngay tại nơi anh ta thuê trọ. Nghe giống như một bộ phim trinh thám, kẻ xấu tính, tính toán từng chi tiết rồi tưởng sẽ cao chạy xa bay, nhưng cuối cùng rơi vào lưới pháp luật rất nhanh chóng. Tôi sẽ không có chia sẻ cái vụ việc này chi tiết, bởi vì báo chí, truyền hình hay là nhiều kênh YouTube khác cũng đã tường thuật chi tiết rồi. Thay vào đó thì tôi muốn cùng các bạn phân tích sâu hơn tại sao một người ngoại quốc lại dám liều lĩnh gây án ở Việt Nam. Anh ta tính toán những gì, những lỗ hổng nào khiến anh ta bị bắt nhanh đến như vậy. Và qua cái vụ việc này, chúng ta rút ra bài học gì? Thưa quý vị và các bạn, bây giờ chúng ta cùng nhìn vào cái kế hoạch mà James đã chuẩn bị. Tôi nói thật, đọc qua đó thì cũng thấy khá là công phu, chi tiết, giống như trong phim. Nhưng phân tích kỹ thì chúng ta sẽ thấy anh ta tính toán thì có, nhưng mà sơ hở thì cũng đầy. Trước tiên, đây là cái kế hoạch của anh ta. James mua một cái búa, đó là cái công cụ chính để tấn công cái người bảo vệ của cái tiệm vàng. Đập tủ kính, rồi sau đó anh ta thuê một cái căn hộ ở Đà Nẵng, thuê xe máy, rồi anh ta tháo cái biển số. Rõ ràng là anh ta muốn tránh bị phát hiện. Anh ta còn chuẩn bị đồng phục Grab, là chiếc xe Grab, rồi khẩu trang, rồi găng tay, tất cả đều nhằm ngụy trang. Nhìn qua thì tưởng rất là chuyên nghiệp, nhưng thật ra cũng chỉ là những cái cách cơ bản mà ai cũng có thể nghĩ ra được. Điều tôi muốn nói ở đây là James có thể nghĩ rằng Việt Nam dễ dàng, rằng cứ ngụy trang rồi chạy trốn là thoát được. Vì cái đường phố Việt Nam bận rộn, kẹt xe này nọ, nhưng anh ta đã đánh giá sai hoàn toàn. Việt Nam bây giờ có hệ thống camera dày đặc, công an thì phản ứng cực kỳ nhanh. Một người ngoại quốc, dáng người cao to, hình như là anh ta trên 1m8, di chuyển liên tục, thử hỏi làm sao mà không lọt vào tầm ngắm của cơ quan chức năng. Một điểm nữa là anh ta chọn cái tiệm vàng là PNG, là PNG, trên cái đường núi Thành ở thành phố Đà Nẵng. Vì sao? Vì ở đó chỉ có một người bảo vệ duy nhất. Đây là điều anh ta cho rằng lỗ hổng, nhưng anh ta lại không ngờ chỉ có vài phút thôi, cả khu phố ở đó náo loạn, dân chúng, lực lượng công an vào cuộc liền. Việt Nam không giống như Mỹ hay là các nước châu Âu. Ở đây thì cộng đồng người Việt Nam phản ứng rất là nhanh, những người xung quanh giúp đỡ, hỗ trợ rất là nhiều. Khi người bảo vệ vừa truy tố thôi thì người dân đã lao ra và hỗ trợ. Cho nên nhìn vào cái kế hoạch này, tôi thấy rõ một điều, giống như một cái kế hoạch nửa mùa, như là xem phim nhiều quá rồi copy bắt chước lại thôi. Nói cách khác thì anh ta quá chủ quan vì nghĩ rằng là người nước ngoài sẽ ít bị để ý, chủ quan vì tin rằng ngụy trang bằng áo khoác là đủ, và cái chủ quan vì tin rằng ở Việt Nam có thể dễ dàng cướp xong rồi biến mất, nhưng thực tế cho thấy chỉ là ảo tưởng.
Cái câu hỏi được đặt ra là vì sao công an bắt nhanh đến như vậy? Đây là cái tốc độ cực kỳ nhanh so với nhiều cái vụ án khác mà tôi đã từng đọc qua. Tại sao lại nhanh như vậy? Trước hết, mình phải nói là cái hệ thống camera an ninh ở Đà Nẵng cũng như nhiều thành phố lớn khác, camera gần như là phủ kín mọi ngóc ngách, từ ngã ba, ngã tư, con hẻm nhỏ cho đến từng cái tuyến phố. Một người cao hơn 1m8 như là James lại là người nước ngoài di chuyển liên tục bằng xe máy, thử hỏi có thể nào thoát khỏi cái ống kính được. Cái thứ hai là lực lượng công an đã phản ứng rất là nhanh. Ngay trong đêm thì giám đốc công an Đà Nẵng trực tiếp có mặt ở hiện trường. Ông chỉ đạo lập chuyên án ngay lập tức. Đó là cái sự khác biệt. Khi mà lãnh đạo cấp cao xuống hiện trường, cả hệ thống vận hành đồng bộ, chia thành nhiều tổ, rà soát người nước ngoài đang lưu trú, rồi kiểm tra cơ sở cho thuê xe máy, đối chiếu dữ liệu camera, và manh mối được khép lại như một tấm bản đồ. Và chỉ sau một đêm thì James đã bị khoanh vùng. Đến sáng hôm sau 10 giờ 30, lực lượng công an đã ập vào cái căn hộ thuê của anh ta ở đường Phạm Tứ. Anh ta tìm cách bỏ chạy, nhưng mà ngay lập tức đã bị khống chế trong cái căn phòng ấy. Tang vật rồi trang sức anh ta giấu ở trên cái trần thạch cao cho đến những vật dụng gây án đều bị phát hiện và thu lại hết. Điều này cho chúng ta thấy là như thế này. Cái thứ nhất, ở Việt Nam tội phạm khó có thể thoát được, dù là người Việt hay là người ngoại quốc. Chỉ cần gây án là lập tức bị nhận diện và truy bắt. Thứ hai là cái sự phối hợp cực kỳ nhịp nhàng của các lực lượng chức năng, rồi từ những người công an hành sự, rồi xuất nhập cảnh, rồi tổ dân phố vân vân. Nó cũng cho thấy cái tinh thần cảnh giác của cộng đồng người Việt Nam. Nếu chỉ có một lực lượng công an thì khó có thể làm nhanh đến vậy, nhưng mà nhờ sự truy hô của bảo vệ, rồi nhờ hỗ trợ của người dân chặn cửa, nhờ nhân chứng cung cấp thông tin, tất cả đã góp phần quan trọng vào để mà giải quyết cái vụ án này nhanh đến như vậy, chỉ trong vòng 14 giờ thôi, 14 giờ. Tôi nghĩ chính cái sự đồng bộ và nhanh nhạy này đã làm nên một cái vụ án thần tốc, và điều đó cũng là lời cảnh báo cho bất kỳ ai nghĩ rằng ở Việt Nam có thể dễ dàng gây án rồi thoát thân. Không có chuyện đó đâu. Và cái phần kế tiếp là tôi chia sẻ về tác động xã hội và cái bài học. Quý vị và các bạn, một cái vụ cướp xảy ra giữa ban ngày ban mặt ngay trung tâm thành phố sẽ gây ra cái sự hoang mang cho người dân. Đà Nẵng vốn nổi tiếng là cái thành phố du lịch hiền hòa, đáng sống. Thế nhưng chỉ một vụ như thế này thôi cũng đủ làm dư luận dậy sóng. Người dân thì đặt câu hỏi liệu còn an toàn hay không? Liệu còn những người ngoại quốc nào có ý định tương tự như vậy hay không? Nhưng khi mà mình nhìn ở cái góc độ khác, cái vụ việc này cũng là một minh chứng rằng pháp luật Việt Nam đủ mạnh, đủ nhanh để xử lý bất kỳ tội phạm nào. Chỉ trong vòng 14 tiếng, mọi thứ đã được kiểm soát, tang vật được thu hồi, vàng BNG nhận lại toàn bộ cái số trang sức đã bị cướp, và quan trọng nhất, kẻ gây án đã bị bắt. Đây chính là lời khẳng định rằng ở Việt Nam gây án là không thể thoát được. Bài học thứ hai là chúng ta cần nâng cao cảnh giác đối với người dân sống ở đây. Đừng nghĩ chỉ người lạ mới là nguy hiểm, ngay cả một du khách nước ngoài nhìn tưởng là vô hại cũng có thể mang trong đầu những cái toan tính tội phạm. Vậy nên cái sự cẩn trọng của từng người dân, cái sự quan sát của bảo vệ, sự phản ứng nhanh của cộng đồng, tất cả đều góp phần quan trọng. Và cuối cùng, cái bài học cho chính những người nước ngoài đang sống và làm việc ở Việt Nam hay bất cứ quốc gia nào: hãy tôn trọng luật pháp ở nơi mình sống. Anh chị có thể đến đây để du lịch, để học tập, để làm việc, để định cư. Nhưng nếu ai đó đến đây với cái ý đồ xấu, nghĩ rằng đây là nơi dễ dàng cho tội phạm, thì kết cuộc chỉ có một vòng lao lý mà thôi. Tôi tin rằng vụ việc này dù gây chấn động, nhưng mỗi người trong xã hội cũng sẽ có thêm cái sự cảnh giác, thêm cái sự tin tưởng rằng an toàn vẫn luôn được đặt lên hàng đầu. Thưa quý vị và các bạn, sau tất cả những cái gì đã xảy ra, một cái câu hỏi lớn được đặt ra là thành phố Đà Nẵng có còn là một thành phố an toàn để mà du lịch nữa hay không? Một người ngoại quốc nhập cảnh với cái lý do du lịch
nhưng lại âm thầm chuẩn bị một cái kế hoạch cướp táo bạo. Chỉ một khoảnh khắc, sự yên bình của thành phố bị phá vỡ. Nhiều người hoang mang, đi du lịch Đà Nẵng có còn an toàn hay không? Đi mua sắm, đi dạo phố có còn yên tâm bình yên giống như xưa hay không? Tôi nghĩ như thế này, chính vụ việc này lại là minh chứng ngược lại. Đà Nẵng vẫn an toàn và thậm chí còn an toàn hơn trước nữa. Bởi vì một vụ án nghiêm trọng nhưng chỉ sau 14 tiếng, 14 giờ thôi đã khép lại. Nhưng tôi muốn hỏi thẳng với các bạn đang xem video này, nếu là bạn, sau khi nghe câu chuyện này, bạn có còn muốn đến Đà Nẵng du lịch nữa hay không? Bạn có tin rằng Đà Nẵng là cái thành phố đáng sống, đáng để trải nghiệm sau biến cố này hay không? Hay bạn cảm thấy bất an, lo sợ và muốn chọn một nơi khác? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé, chia sẻ cảm nghĩ thật sự của mình. Đây không chỉ là câu chuyện về một vụ án, mà còn là câu chuyện về niềm tin, về an toàn, về hình ảnh của một thành phố du lịch nổi tiếng mang tên Đà Nẵng. Một câu chuyện có thể gây sốc, nhưng cách chúng ta nhìn nhận và rút ra bài học mới là điều quan trọng. Tony xin chúc cho quý vị và các bạn một ngày bình an và hạnh phúc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào, tạm biệt.